chim đi bộ cùng với mình nè, thấy chưa? Hơi xa. Sát với nó luôn nè mà nó không sợ nè. Thấy chim mình bên đây dạng chưa? Ở Việt Nam là bị roti rồi đúng không? Ăn tỉnh bơ à. Ngoài đây là đường xe nè, đẹp quá trời luôn. Đó, trong đây nó đi từng cái đi nè. Thôi